Đây là một chi tiết mình đánh giá rất là cao của Unitoy đã thiết kế, chăm chút nhỏ xíu thôi nhưng mà cực kỳ tốt nha. Rồi. Hi, all my friend. Welcome to unboxing and review the Transformer show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay là một sản phẩm rất là đặc biệt, anh em đã chờ rất là lâu rồi. Đây là Galvatron đến từ Unitoy. Yes. Trước khi vào inbox mình cũng đánh giá sơ một chút xíu về cái hộp nha. Cái hộp này thì là giấy láng thôi nha các bạn. Đó. Tất cả các mặt nó cũng bình thường thôi, có thông tin của hãng một chút xíu ở đây ha. Và đặc biệt cái hộp này rất là dày, các bạn thấy không? Đây, em Galvatron không có được in thẳng mà in như thế này, mình phải để như thế này thì mới thấy được cái hình đứng thẳng nha các bạn. Và trên này nhá, các bạn để ý nhá, có một cái vị trí như thế này, đây là cái hình ở cái dạng xe nè. Và nó biến đổi ha, và cái này không phải là in nha, cái này chất nhám và hình như là nó dán lên các bạn, mình có thể bóc ra được đó. Bên này cũng vậy nè, ở đây cũng có nè ha, cơ bản là như vậy. Bây giờ đi ngay ở phần inbox nha, let's go. Wow. Rồi, họ cho mình một cái cuốn sách như thế này nha các bạn. Trong này nó cho mình một cái port nè. Cái này giống như kim loại nha các bạn. Rồi có một tờ giấy ha, hướng dẫn tất cả các cái bước trend như thế này ha. Rồi ở đây có hình em Galvatron nè. Rồi để coi nha. Ở đây nó cho mình một cái port như thế này ha. Rất là sắc nét luôn nha. Hai cái phần đầu đạn này là bằng kim loại nha các bạn. Rất là nặng luôn, các bạn nghe nè, cực kỳ chắc ha. Wow. Rồi đây là em nhân vật chính của chúng ta nha các bạn. Dưới này còn có một cái túi nữa, để mình lấy ra cái gì đây. Cái này là cái ông giám đốc đầu trọc này các bạn. Vừa rồi thì mình đã unbox xong em UTR-04 Galvatron, thì tất cả các part mình đã để lên đây nha các bạn. Mình nói là một lần ha, nhân vật chính của chúng ta Galvatron, một cái em fish nhỏ ở đây ha. Rồi một cái part như thế này, hai cái đầu đạn bằng kim loại rất là nặng luôn. Một cái port như thế này chắc là hỗ trợ transform hay gì đó, và một cái tờ hướng dẫn như thế này ha. Và trước khi đi vào review mình cũng muốn nói sơ một chút xíu về cái nhân vật Galvatron này. Như các bạn đã biết thì Galvatron là một biến thể của Megatron do con người tạo ra dựa trên vật chất Transformium kết hợp với công nghệ nano. Và trong phim ở phân cảnh chiến đấu trên đường thì Galvatron đã biến hình nhưng không theo quy tắc vật lý thông thường hoặc theo tiền lệ biến hình của Transformer trước đó. Và Galvatron đã biến hình theo dạng phân tử kết hợp, thay đổi hình dạng và trở lại hình dạng ban đầu, thực sự rất là ảo luôn các bạn. Nhưng đây một cái điều rất là thú vị. Đây là một công nghệ hoàn toàn có thật được công bố, và một cái điều rất tự hào là có bàn tay của người Việt Nam làm nha. Đó là cái công nghệ mảng kim loại lỏng đầu tiên trên thế giới, được nghiên cứu bởi tiến sĩ cơ khí kỹ thuật Wu Zhang cùng với hai nghiên cứu sinh tiến sĩ của mình là ông Phan Hang Đen tốt nghiệp từ Đại học Công nghệ Bắc Kinh và ông Nguyễn Quang Kha tốt nghiệp Đại học Bách khoa Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đó các bạn. Và họ đã chế tạo thành công những mảng kim loại có khả năng hóa lỏng, sau đó hồi phục lại về nguyên dạng cứng cáp như ban đầu của chúng nha. Và cái công nghệ này là mình nhớ đến Galvatron và người máy T1000 trong phim Kẻ hủy diệt đó các bạn. Công nghệ này được phát triển dựa trên cái vấn đề về hợp kim field, đó là nếu không có vỏ nó sẽ không thể phục hồi hình dạng và kim loại hóa lỏng sẽ chảy đi ngay lập tức, ông Zhang nói. Và do đó ông đã dành thời gian nửa năm để nghiên cứu chế tạo một lớp vỏ cao su cho hợp kim field, và từ đó đã thành công trong việc chế tạo nên cái hợp kim có thể phân rã và khôi phục lại hình dạng ban đầu. Rất là thú vị nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review nha, let's go. Rồi bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review chi tiết nha các bạn. Đầu tiên là về tổng thể ha, em này cao khoảng 28 cm nha các bạn. Và cực kỳ sát phim, cảm giác cầm nắm rất là chắc luôn. Các bạn xem nhé, mình bóp nó cũng không có gây ra những cái tiếng lợp rộp quá nhiều ha, nó cứng ha, và lắc nó cũng rất là chắc chắn luôn. Cực kỳ đã. Và nói về cái chiều cao thì mình sẽ đi ngay vào phần review scale cho các bạn xem trước luôn nha. Và ngày hôm nay là mình có 4 khách mời nha các bạn. UTR-02 nè, BS-02, F-01 và UTR-03. Rồi với chiều cao thực tế của Optimus Prime là 28 feet tương đương với 8,53 m, Galvatron là 30 feet 9,14 m và Megatron là 30 feet 9,14 m ở ngoài đời thực nha các bạn. Đó thì Megatron và Galvatron nó sẽ cao hơn Optimus tầm khoảng 0,61 m. Và chúng ta có một số kích thước như sau nhé. F-01 Optimus Prime 28 cm nè, UTR-02 Optimus 27,5 cm, UTR-03 Megatron 32 cm, BS-02
Megatron KO là 30cm và em nhân vật chính UTR-04 Galvatron là 28cm. Cái này có vẻ là một cái bước downscale của Unitoy. Lần trước lỡ làm em UTR-03 hơi cao, lần này sẽ downscale xuống, thấp xuống, nhưng đào quá tay nó bị thấp một chút xíu nha các bạn. Giá mà mình nghĩ nếu em Galvatron này nó downscale bằng em BS-02 nè, đó, nó cao tầm khoảng 30cm thì nó sẽ phù hợp với những cái mẫu Optimus tiền nhiệm trước đó. Ví dụ như là UTR-02 hoặc là F-01 thì mình nghĩ nó sẽ tốt hơn về scale nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review chi tiết nha. Rồi đầu tiên là cái phần đầu nha các bạn. Cái phần đầu này thực sự là rất là đẹp và sát phim. Cái này họ sculpt rất là tốt nha các bạn. Những cái đường cong này họ làm cực kỳ tốt luôn. Và cái detail trên mặt họ làm rất là sắc nét. Các bạn để ý nhé, ở trên này nó có hai cái phần như thế này nè. Đó, hai cái sừng này nó rất là dễ gãy. Và cái này mình có thể gỡ ra nha. Đây, mình gỡ ra cho các bạn xem nhé. Đó, nó rời ra như thế này ha. Và mình phải cẩn thận chỗ này nha. Nó rất là dễ gãy chỗ này, nó rất là mỏng manh nha. Và ở phía sau này đó thì mình phát hiện ra một cái vị trí như thế này. Đây các bạn xem nhé. Nó có một cái công tắc. Cái công tắc này nó sẽ bật được cái LED ở phía trước mắt nhé. Và trong này, sâu bên trong này nè, nó có một cái vị trí. Cái vị trí này là mình sẽ gỡ ra và mình thay pin trong này ha. Trong này có một cái vít nha các bạn. Mình tháo ra, mình sẽ kéo ra như thế này ha. Chỗ này thì các bạn cực kỳ cẩn thận giúp mình nha. Kéo ra từ từ thôi nha các bạn. Đó, nó tuột ra như thế này. Thì các bạn xem nè, ở bên trong này nó nối bởi hai cái sợi dây điện rất là nhỏ luôn. Nếu mà mình dùng tay mình kéo mạnh quá nó đứt là không có sáng được nha các bạn. Và bên trong này nha, có một cái lỗ. Cái lỗ này xài cái loại pin cực kỳ nhỏ, nhỏ hơn AG0 luôn nha các bạn. Thì rất là tiếc là mình chưa có mua được cái pin này để test cái LED cho các bạn. Thì cái này khi gắn vào á, thì cái mắt LED ở phía trước nè, nó sẽ sáng hai con mắt đỏ này lên nha. Về cái phần đầu này thì là cơ chế khớp cầu nha các bạn. Mình có thể lắc qua phải, lắc qua trái như thế này, ngửa ra sau và cúi tới trước rất là nhiều. Mình đánh giá rất là cao cái việc cúi xuống thấp nha các bạn, vì nó sẽ tạo thần thái rất là bá khí cho cái con nhân vật mà ác nhân đó các bạn. Và cái này thì xoay, mình nghĩ là xoay được 360 độ nhưng bị vướng giáp nên mình chỉ có thể xoay được qua phải, xoay được qua trái như thế này thôi. Và cái khớp này nó rất là chắc chắn luôn. Tiếp theo là về phần thân. Cái phần thân này là một cái phần mình rất là thích và mình đánh giá cực kỳ cao thiết kế của Unitoy nha các bạn. Các bạn xem nè, nó bám rất là sát phim, từng cái vị trí như thế này, detail trên ngực và đi xuống dưới phần bụng nè, nó làm nó cũng cố gắng bám sát phim rất là nhiều. Trước khi mình review mình đã nghiên cứu phim và nghiên cứu cái tượng của Pride One đó thì mình thấy thực sự Unitoy họ cố gắng, họ làm bám rất là sát luôn. Và các bạn xem ở phía sau nha, đây, cái chi tiết nó rất là tốt, từng cái đường vân, từng cái detail họ cũng bám theo. Các bạn xem nè, những cái đường vân nhỏ trên này in cái màu xanh, màu vàng nè, đó phía dưới nè, và cái luồng hồ quang nè, nó làm cực kỳ sát. Thậm chí các bạn thấy cái giáp váy ở phía dưới này không? Những cái vị trí detail nhỏ xíu, những cái đường cong này nè, những cái vị trí hình tròn nè, nó làm cũng y chang luôn. Thực sự là Unitoy họ cố gắng, họ làm bám sát phim nhất có thể. Tuy nhiên mình cũng hơi tiếc một chút xíu. Đây, ở trong này nè là cái lỗ của cái hồ quang đó, thì cái này họ làm rỗng sâu vào bên trong. Và mình nhìn phía trên nè cũng bị rỗng luôn. Mình nghĩ cái này họ chừa lại để người chơi họ có thể custom được cái LED trong này. Tuy nhiên mình nghĩ ha, nếu họ cho mình một cái ống, cái màu cái vàng như nè, mình nhét vào bên trong thì nó tạo độ sâu hơn bên trong này ha. Và phía trên này nếu mà họ cái phần mảnh giáp á, họ chắn lại cái này thì sẽ đẹp hơn. Hiện tại mình đang nhìn vào thì nó rỗng cái chỗ này nha, mình thấy nó không có được đẹp lắm chỗ này ha. Phía trên vai nó có chi tiết giấu được hai cái bánh xe nè, rất là hay. Và hai cái bánh xe này mình đẩy nó lăn được luôn nha các bạn. Rồi tiếp theo là về cái phần khớp, thì ở đây nó không có một cái khớp nào để có thể cúi tới hoặc là ngửa ra hai bên hết, mà mình chỉ có một cái khớp duy nhất ở phần eo có thể xoay được 360 độ luôn nha các bạn. Và các bạn để ý nhé, ở đây có hai cái vị trí như thế này, thì bình thường nếu để như vậy á, các bạn chỉ có thể xoay qua phải, xoay qua trái, thế này là nó bị vướng nha. Đó, nó sẽ bị vướng, không có thể xoay được. Mình cố gắng lắm mình cũng thể xoay được như thế này thôi. Thật sự xoay tới đây cũng đã là khá rồi, và cái khớp này nó rất là chắc luôn. Đó. Tuy nhiên nếu các bạn muốn xoay tốt hơn thì các bạn làm cái thao tác như thế này nhé. Ở đây nè, mình luồn cái tay vào đây nha, mình đẩy cái này lên. Ở phía sau này nó có cái giáp này nè, mình sẽ gỡ ra một chút. Thì lúc này nha, mình xoay được 360 độ luôn các bạn. Đây các bạn xem nhé. Đó, xoay 360 độ luôn nè. Tất nhiên là không ai sẽ xoay được cái thân 360 độ để làm gì, nhưng mình muốn nói là cái này có thể xoay được. Và các bạn tách cái giáp ra thì các bạn có thể xoay được tối đa cái biên độ ra hơn rất là nhiều để tạo cái bô dáng tốt hơn nha.
Rồi, tuy nhiên khi mà như vậy á, thì các bạn nhìn nè, đây nó sẽ bị hỏng nha. Đây nó bị trống cái phần phía đây nè. Đó, thì thành thử khi mà xoay xong rồi mình sẽ đậy cái phần này lại thì nó sẽ kín, nó sẽ giúp cho cái mình nhìn vào nó có cái độ hoàn thiện tốt hơn ha. Còn nếu mà đẩy hai cái giáp lên nó bị rỗng nè và tạo cảm giác hoàn thiện không tốt nha. Và các bạn xem nhé, ngoài cái màu bạc của cái phần thân này nè, các bạn nhìn sâu vào bên trong này thì những vị trí này họ làm cái basto nha. Cái sơn basto ở sau cũng vậy luôn, basto damage, nhưng mà mình nghĩ cái này họ làm không có tốt. Thực sự nếu mà mình thấy là để cái màu bạc luôn á thì mình thấy nó đẹp hơn. Cái này họ basto nhưng mà không có tới, mình thấy nó hơi dơ dơ, cái kiểu như là bị lấm lem á chứ không phải là basto, nên mình nghĩ là cái này sơn basto này không có đẹp ha. Nếu mà để ấy thì nó sẽ tốt hơn. Rồi tiếp theo mình sẽ nói về cái phần tay nhé. Về cái phần tay này thực sự là họ làm cũng rất là tốt luôn các bạn để ý cái chi tiết cái phía đây nè, phía trước nè, một cái vòng như thế này ha, đi xuống cái phần tay và cái phần giáp này nè, họ làm rất là sát phim luôn. Thậm chí ở cái phần giáp phía sau này các bạn xem nhé, đây nè, có vị trí nó gờ lên họ cũng làm luôn, và họ sơn những cái detail, những cái đường màu xanh kết hợp với cái màu vàng kim loại này, thực sự là mình thấy cực kỳ tốt. Và ở phía bàn tay cũng vậy luôn ha, bàn tay với cái giáp tay nè, những cái đường vân nè y chang trong phim luôn, và cái vũ khí cũng vậy luôn, họ làm rất là hay. Rồi bây giờ mình sẽ coi cái khớp của nó nhé. Đầu tiên các bạn xem nhé, mình có thể bật nó lên như thế này ha, tới đây thôi đó, và cái khớp nãy rất là chắc. Và ở đây nó có một cái giáp nè, mình có thể bật lên như thế này, và cái giáp này là cái giáp lò xo nha, các bạn xem nhé. Đó, và mình sẽ đẩy nó lên như thế này thì cái tay nó sẽ đưa lên cao được như thế này nha các bạn. Đó, nó đưa lên cao hơn một chút xíu. Và ở đây có một cái vị trí như thế này, có một cái giáp nhỏ xíu ở đây, mình có thể bật lên. Thì khi bật lên như thế này, mình sẽ đẩy cánh tay này qua đây nè. Đó, và nó sẽ không có bị vướng nha các bạn. Khi các bạn muốn phô những cái dáng khác đó thì cái này nó sẽ giúp đẩy cái tay trượt đi và không có vướng vào cái giáp nhỏ như này ha. Đây là một chi tiết mình đánh giá rất là cao của Unitoy đã thiết kế, chăm chút nhỏ xíu thôi nhưng mà cực kỳ tốt nha. Và ở đây nó sẽ không có cái lắc tới trước hoặc lắc ra sau như MR03 nha. Cái này hơi tiếc chút xíu, giá mà nó có cái lắc đó thì nó sẽ tốt hơn. Rồi bây giờ mình sẽ test cái khớp đây, là khớp xoay 360 độ nè. Các bạn xem nhé. Và cái khớp này là cái khớp nãy luôn nha các bạn. Và vị trí này chỉ là nhựa nối với nhựa thôi nha. Đó, và nó rất là chắc luôn. Tiếp theo là ở cái phần cùi chỏ, thì cái cùi chỏ này mình sẽ có một cái khớp nãy. Đây, nó rất là chắc luôn nha các bạn. Thì các bạn xem nhé. Đó, thì nhờ là cái này tuy là cái khớp bản lề đơn thôi nhưng mà họ thiết kế nó tốt ha, nên là khi mình đẩy vào thì cái tay nó cũng gặp được rất là sát, không cần tới bản lề đôi nhưng mà đã gặp được như thế này. Và ở đây đó các bạn tiếp tục nhớ nha, cái giáp chỗ này mình bật lên thì cái tay nó sẽ sát được hơn rất là nhiều ha. Rồi tiếp theo là cái phần vũ khí, thì vũ khí này cũng có một cái khớp bản lề, mình có thể đẩy lên đẩy xuống như thế này ha, và rất là chắc luôn. Tiếp theo là về cái tay, thì cái tay này là cái khớp cái khớp này là cái khớp cầu nha các bạn, mình có thể xoay được 360 độ luôn nè. Đó, như thế này ha, và lắc một số hướng luôn. Các bạn xoay cẩn thận một chút xíu, nó hơi vướng giáp một chút thôi. Rồi, rất là tiếc cái bàn tay này, thực sự là mình rất là tiếc luôn, nó không có phun ngón. Đây, cái ngón cái á, thì mình có thể lắc được nhiều hướng, gặp như thế này. Ngón trỏ thì có thể gặp đầy đủ phun ngón, nhưng 3 ngón còn lại thì họ làm dính vào nhau luôn. Mình rất là tiếc cái này, nếu làm phun ngón thì mình sẽ thích hơn nha các bạn. Đó, cơ bản là cái phần tay như vậy nhé. Tiếp theo là về cái phần chân. Cái phần chân này thực sự mình đánh giá cũng rất là cao. Unitoy họ thiết kế cái tỷ lệ rất là tốt, và từng cái chi tiết nhỏ này họ cũng bám sát phim nha các bạn. Từng cái detail tuy là nó sẽ không có tuyệt đối được, tại vì cái này nó là ảnh hưởng của Transform, nhưng họ làm được như thế này rất là tốt. Các bạn để ý những cái chi tiết trên này nè, và xuống cái bắp chân nè, họ làm những cái đường cong, những cái đường này là y chang luôn. Và cái phía sau này nè, cái chân này họ làm rất là tốt luôn này, các bạn xem nhé. Đây nè, thậm chí cái gót này họ làm cái màu xanh và cái detail chỗ này nó cũng sát phim lắm. Những cái detail này họ làm rất là tốt. Và cái chân này thì nó cho mình cái cảm giác là nó ra cái bàn chân không bị ảnh hưởng quá nhiều Transform và nó bám phim nha. Thực sự cái này rất là hay luôn. Ở đây nhá, có một cái cơ chế như thế này, mình có thể lắc tới trước như thế này, lắc ra sau, và mình thấy nó cũng khá là chắc nha, nó giữ được luôn nha các bạn. Đó, nó như thế này ha. Và cái phần trong này nè, nó nối bởi là cái phần nhựa và phần nhựa thôi, và ở đây mới là cái phần nối giữa kim loại và nhựa nè, là cái khớp đây. Thì đầu tiên nha, mình sẽ xem biên độ như thế nào nhé. Đó, nó đá như thế này, nó chỉ lên được như thế này thôi nha các bạn. Đó, nó tới đây thôi, mình sẽ đẩy hết biên độ nè, và mình thả ra nè, các bạn thấy không, nó giữ được nha.
Riêng cái phần khớp này thì mình thấy nó tốt hơn MR03 nha. MR03 đưa lên cái này là nó rất là dễ tuột xuống luôn. Đó, và mình đẩy xuống nè, nó giữ nè. Đó, thấy không? Các bạn thấy không? Khớp rất là tốt. Và cái phần này là mình nhắc lại nối giữa phần nhựa và kim loại nha. Ở vị trí này thì các bạn để ý một chút xíu nha. Mình phải đẩy lên phía trước như thế này. Rồi sau đó các bạn đó đẩy như thế này nè, các bạn nương một chút xíu, đẩy thì đó nó trượt như thế này thì chân nó sẽ đưa lên cao nha. Còn nếu không là nó sẽ đưa rất là thấp nha các bạn. Về cái biên độ đẩy lên trước thì các bạn xem nhé. Đó, nó sẽ đá lên được như thế này ha. Tầm gần khoảng hơn 45 độ một chút xíu, và các bạn sẽ lách ra một chút xíu như thế này và các bạn đá lên tiếp, nó sẽ lên cao được như thế này nha các bạn. Và cái khớp này là cái khớp đẩy rất là chắc luôn. Tuy nhiên tại cái chỗ này khi mình lách ra đó thì ở trong này mình thấy cái nó hở ra một chút xíu nè. Thành thử các bạn khi mà các bạn lách, các bạn phải cẩn thận một chút xíu, cái khớp này nó dễ bị hư nha. Mình sợ nó hư thôi chứ mình nghĩ không hư đâu, nhưng mà mình nên cẩn thận chút xíu. Đó, mình lách và mình sẽ đẩy xuống như thế này. Về cái biên độ ở phía sau thì đây, mình đưa lên được như thế này rất là cao luôn. Đó, nó tới đây luôn nha. Đó, và cái khớp này nó rất là chắc luôn. Đó, các bạn xem nè, nó rất là chắc chắn, không có bị xơ xước gì đâu ha. Đó, và cái khớp này là khớp đẩy luôn. Rồi, tiếp theo là về cái phần khớp đầu gối. Đây, mình sẽ gặp như thế này. Wow, cái khớp này cái tiếng rất là đanh luôn. Rất là chắc và nó sẽ gặp được như thế này ha, tầm khoảng 90 độ. Và cái này nó có thiết kế rất là hay, các bạn xem nhé. Đây, ở phía sau bên trong này nè, nó có một cái vết lõm. Đây nè, vết lõm này nó sẽ tương ứng với cái chỗ nối này ha. Và mình sẽ đẩy vào được. Đó, nếu cái này nó không làm thì mình sẽ không đẩy được sát như thế này đâu nha. Và cái chỗ này mình đánh giá rất là cao cái thiết kế chỗ này ha. Tuy cái này chỉ là cái bản lề đơn thôi, nhưng mà nó gặp được như vậy cũng khá rồi. Và ở đây có một cái giáp đây, các bạn xem nè. Đó, nó có thể tách ra tách vào như thế này ha. Nó là cái lò xo. Và cái chi tiết này nó làm cũng rất là sát phim luôn. Tiếp theo là về phần bàn chân. Nó có thể lắc vào trong như thế này. Mình thấy nó hơi không có chặt lắm đâu, nhưng mà nó vẫn giữ được nha. Và không có lắc ra bên ngoài nha, chỉ đẩy vào trong như thế này. Và các bạn xem cái biên độ duỗi nè. Đó, nó sẽ duỗi được như thế này và đứng lên như thế này. Và các bạn xem nè, đây, ở trong đây nè, nó không có một cái gì nó gài, nó hở, nó chỉ nối vào phía sau như thế này thôi. Tuy nhiên, cái này họ làm cũng khá là chắc. Mình sẽ cho các bạn xem nha. Hoàn toàn là không có gì đỡ nha các bạn. Nó chỉ tựa vào đúng cái vị trí này thôi, nhưng nó vẫn đứng được. Tuy nhiên, ở đây nó có hai cái giáp. Các bạn đẩy nó vào như thế này. Đó, cho nó tì vào cái phần chỗ này thì khi mà đứng á, nó sẽ chắc hơn, nó đỡ bị chúi tới trước nha. Nếu các bạn không có cái này, thật sự nó vẫn đứng được, nhưng tốt nhất là mình đẩy để cho nó đứng thẳng, nó tốt hơn. Và cái bàn chân này thì các bạn xem nhé. Ở trong đây nè. Đó, nó giấu được 6 cái bánh xe trong này luôn. Cái này là một cái thiết kế rất là tốt. Giấu bánh xe ở đây và giấu bánh xe ở trên hai cái vai nè. Đó, thực sự là cái này không lộ cái bánh xe là mình thấy rất là ưng rồi. Tiếp theo là về phân bố kim loại thì các bạn xem nhé. Trên em này phân bố kim loại cũng khá là nhiều. Đầu tiên là hai vị trí ở trên vai nè. Đó, mình có thể thấy được rất là rõ luôn. Hai cái vị trí ở sau cái phần nách ở hai cái tay nè. Tiếp tục là cái phần ở phía dưới eo, ở phía sau nè, cũng là có kim loại nha. Và cái phần bên trong này nè, cái phần bên trong của cái chân nối vào cái phần thân này thì cũng là kim loại luôn. Rất là tiếc ở phía dưới này nó không có kim loại. Ở MR03 thì cái phần nhượng chân này là cái kim loại nha các bạn. Tuy nhiên để đổi lại điều đó thì chúng ta có cái gì? Chúng ta có một cái detail rất là đẹp ở đây. Mình nghĩ cái này họ sẽ bù lại cho chúng ta ha. Nếu cái này là bằng kim loại thì mình sẽ không có một cái detail đẹp được như thế này nha. Cái phần kim loại cuối cùng là ở cái phía dưới bàn chân. Thì cái bàn chân này nè, ở cái chỗ này mình rờ mình thấy lạnh nè. Đó là vị trí chỗ này và nó được sơn cái màu nhũ vàng rồi, chứ không để cái màu kim loại nguyên nha. Rồi, cơ bản là kim loại là như vậy nha các bạn. Rồi bây giờ là cái phần phụ kiện nha các bạn. Mình có một cái tay vũ khí như thế này ha. Trong phim là em Mạc cũng biến thành cái này và bắn súng đó các bạn. Rồi, thì cái này lắp vào rất là đơn giản, các bạn để ý nhé. Ở trên mu bàn tay nó có một cái khe như thế này ha. Rồi, đầu tiên mình sẽ gập cái bàn tay cho nó gọn lại nè. Ở phía bên trong này nè, nó có hai cái vị trí như thế này, hai cái chốt cài đó. Mình sẽ lắp vào theo cái hướng này ha. Và mình cài vào trên cái mu bàn tay đó. Đó, như thế này là em Mạc đã cầm được cái vũ khí nha các bạn. Hãng cũng cho mình hai cái đầu đạn như thế này ha. Và được đúc bằng kim loại đặc luôn và rất là nặng nha các bạn. Cái này thì mình thấy là ở dạng xe nó sẽ lắp vào hai bên hông xe. Tuy nhiên trong phim thì cái này mình thấy không có lắp chỗ nào hết. Nhưng ở trên mu bàn tay nè, mình có thể lắp thử vào như thế này ha. Đó, và mình thấy nó dính luôn nha. Nhiều lúc mình bâu dáng mình lắp thêm cho nó ngầu hơn cũng được nha các bạn. Ngoài ra thì hãng cũng cho mình một cái thanh sắt như thế này. Thì cái này có lẽ là liên quan tới cái transform và gắn vào chiếc xe nha các bạn. Khi nào transform mình sẽ gắn vào thử ha.
Tiếp theo là một cái em fit rất là dễ thương luôn. Cái này là ông giám đốc đầu trọc đó các bạn. Cực kỳ đơn giản ha. Cái tay thì cũng có thể xoay 360 độ nè. Cái đầu thì cũng có thể lắc qua lắc lại một chút xíu như thế này. Và cái chân thì có thể đá lên và gập xuống như thế này. Khi mà mình transform qua chiếc xe đó thì cái này mình sẽ bỏ vào cái khoang xe được nha các bạn. Vừa rồi thì mình đã transform em Galvatron từ cái dạng robot sang cái dạng xe tải nha các bạn. Cái cảm giác transform của mình thì khá là tốt, không phải là quá khó. Tuy nhiên em này có một vài điểm mình phải chú ý, tập trung và làm chính xác thì mới train cho nó khít được nha. Cái này thì mình sẽ lên cái video hướng dẫn transform cho các bạn xem nhé. Rồi cơ bản là đây là chiếc xe đầu kéo khi em Galvatron biến hình nè. Và chiếc xe này ngoài đời thực có tên là Freelite Argosy, là cái chiếc container nha các bạn. Và cái này chiều dài tầm khoảng 23cm và chiều cao là 14cm nha các bạn. Và mình thấy nó rất là sát phim luôn. Thực sự nếu mà train qua được cái mẫu như thế này, thực sự mình thấy rất là tuyệt vời. Đây các bạn xem nhé, nó giấu chi tiết khá là tốt ở dưới này ha. Trên này thì nó lộ chút xíu cái chi tiết của cái phần bàn chân thôi, nhưng mà còn lại thì nó rất là tốt, cực kỳ khít luôn nha các bạn. Rất là hay. Ngoài ra một điểm đặc biệt nữa, các bạn xem nhé. Đây, mình có thể bật hai cái phần kính này ra luôn nè. Đó, quá là hay luôn. Đó, và đóng lại. Mình có hai cái đầu đạn này thì mình có thể lắp vào đây nha các bạn. Đó, nó rất là chắc luôn. Lúc đầu đó thì mình nói nó có một cái thanh sắt như thế này nha các bạn. Cái này là bằng sắt luôn nha. Thì mình sẽ gắn vào hai cái chỗ này nha, ở trên đầu xe đó. Đó, mình gắn chặt vào nha. Rồi nó giúp cho cái đầu xe thấy cứng cáp và nó sẽ lao tới, nó không có va chạm vào cái phía trong này nha. Cơ bản thì mình thấy chế tác tốt nên các bạn xem nè, từ cái vị trí phía trên ha cho tới cái vị trí phía dưới này nè, tất cả nó đều rất là khít luôn. Nếu các bạn train đúng nó sẽ rất là khít nha các bạn. Tuy nhiên ở cái phía trước này thì rất tiếc là nó không có làm cho khít được. Mình xem rất là nhiều video rồi, cái chỗ này thì nó không khít được, nó phải hở như thế này nè các bạn. Hai cái vị trí này đáng lẽ là hai cái đèn màu xanh nhưng mà họ làm hai cái lỗ thì mình hơi tiếc. Cái này nếu mà có hai cái vị trí, cái phần nhựa màu xanh nó để vào thì mình thấy nó sẽ đẹp hơn. Ngoài ra thì khi transform mình phát hiện ra thêm một cái vị trí kim loại đây, cái chỗ này nè các bạn, hai cái phần màu đen này ha, bên này cũng vậy luôn, nó là kim loại nha các bạn, rất là cứng luôn. Và thực sự là quá là thông minh khi mà thiết kế ra một cái dạng như thế này. Và cái chiếc xe này, cái mẫu rất là đẹp, y chang trong phim luôn các bạn. Vừa rồi thì mình đã unbox và review xong cho các bạn xem em Galvatron UTR04 đến từ Unitoy. Tổng hợp lại một chút xíu nhé. Em này cao 28cm, hơi tiếc chút xíu ha. Nếu cao hơn một chút xíu nữa thì sẽ tốt hơn. Tuy nhiên hoàn thiện tốt nè, thiết kế sát phim, nhựa cực kỳ tốt và thiết kế cực kỳ thông minh. Quan trọng là transform được nha các bạn. Các bạn thấy sao để cho mình biết trong phần comment nha. Nếu thích hãy cho mình một like, một share, bấm nút subscribe để ủng hộ tinh thần của mình và bấm vào nút chuông để đừng bỏ qua những video tiếp theo của mình nha. Và bây giờ đi ngay phần show in, let's go.